Có phải là một học sinh, sinh viên đang trải qua quá trình học tập thật vui với thầy cô và bài bạn ở trường lớp, nhưng cũng rất là nhiều thử thách với những bài kiểm tra và kỳ thi đầy cam go? Hay bạn là một phụ huynh, giáo viên đang tìm hiểu những phương pháp học tập mới dành cho những bạn học sinh yêu quý của mình? Bạn đang dần nhận ra, vâng, đời sống sinh viên không phải lúc nào cũng dễ dàng và trải đầy hoa hồng giống như là con đường mình đang đứng ở đây, bởi vì có nhiều kiến thức và bài học khó nhằn mà bạn chưa biết làm sao ôn tập cho hiệu quả. Đúng là đời sống học sinh, hoa thì ít mà gai thì nhiều. Mình là Vừng, một sinh viên hiện đang theo học tại Đại học Cornell ở Mỹ và Đại học VinUni ở Việt Nam, với kinh nghiệm 13 năm cắp sách tới trường và thi rất là nhiều kỳ thi, ví dụ như thi các chứng chỉ tiếng Anh, thi học sinh giỏi, thi các cuộc thi trên truyền hình, tham dự hội thảo về giáo dục của Bộ Giáo dục, thi lên, thi xuống, thi ngang, thi dọc, thi tới quay cuồng lên đảo, thi tới phá đảo thế giới mới. Thì trong video ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ cho các bạn 3 biện pháp học hiệu quả, cụ thể và đã được khoa học chứng minh về công dụng của nó. Hãy cùng tìm hiểu xem những kinh nghiệm mà mình đã tích lũy trong 13 năm nay có thể giúp bạn như thế nào nhé. Phương pháp đầu tiên mà chúng ta sẽ cùng tìm hiểu với nhau là phương pháp học ngắt quãng. Nghe tên phương pháp thì cảm giác nó cứ hơi bị rời rạc và hụt hẫng phải không? Bình thường mình sẽ nghĩ rằng khi học thì chúng ta phải học liên tục và miệt mài để có thể có hiệu quả tốt nhất chứ. Đó có thể là một số định kiến mọi người có khi mới nghe tên biện pháp học này lần đầu. Thực chất, biện pháp này không phải là để hoàn toàn dừng lại quá trình học tập của bọn mình, mà là một phương pháp để chúng ta có thể sắp xếp khối lượng các kiến thức ra một khoảng thời gian trải dài và cho ta nhiều cơ hội để có thể ôn lại kiến thức cũ cũng như nhắc lại những kiến thức dễ quên nhiều lần hơn. Nghe có vẻ khó hình dung? Đừng lo, nhà tâm lý học nổi tiếng người Đức Hermann Ebbinghaus đã nghĩ ra một mô hình để có thể giải thích là bộ não của chúng ta quên kiến thức và thui chột như thế nào qua thời gian. Nó được mang tên là mô hình đồ thị đường cong. Đây là biểu đồ đường cong mà mình đã vẽ cho các bạn. Ở cột dọc chúng ta có phần trăm khối lượng kiến thức mà chúng ta có thể nhớ được, bắt đầu từ thấp nhất là 0% và lên tới mức tối đa là 100%. Hàng ngang chính là các mốc thời gian kể từ khi bắt đầu học một kiến thức mới cho tới khi một ngày, một tuần hay một tháng sau khi học. Các nghiên cứu tâm lý cho thấy thường chúng ta chỉ nhớ được khoảng 75% kiến thức sau khi nghe giảng. Nếu chỉ dựa vào bộ não tự nhiên của chúng ta, khối lượng kiến thức mà chúng ta có thể ghi nhớ được sẽ giảm dần theo đường màu đỏ mà mình đang vẽ ở đây, một cách không phanh luôn. Giống như một cái cầu trượt vậy. Bộ não của bạn sẽ quên đi kiến thức và kiến thức của bạn sẽ tụt đi giống như khi bạn đã tụt xuống cầu trượt. Phương pháp học ngắt quãng yêu cầu người học lựa chọn các mốc thời gian phù hợp với lịch trình của mình để lặp lại kiến thức đó. Chúng ta không chỉ nhớ được khối lượng kiến thức bằng với lúc mới học mà còn trở nên chắc chắn hơn và có thể đạt tới mức 100%. Vậy thì kỹ thuật lặp lại ngắt quãng có thể giúp bạn như thế nào nhỉ? Kỹ thuật lặp lại ngắt quãng, hay trong tiếng Anh còn được gọi là spaced repetition, là kỹ thuật dùng để gia tăng thời gian giữa các lần ôn tập và khai thác hiệu ứng tâm lý spacing effect tự nhiên của con người. Có rất nhiều công cụ hiện nay được phân loại là phương pháp học ngắt quãng. Tuy nhiên, cái căn bản nhất thì được sáng tạo bởi một nhà bác học tên là Leitner và cũng tên là hệ thống Leitner luôn. Hệ thống này phân chia kiến thức ra thành 3 hộp. Một hộp là đã nhớ, một hộp là chưa nhớ và một hộp là khó nhớ. Ở đây để giải thích cho các bạn thì mình chưa có thẻ bài tập nên là mình sẽ dùng bài luôn. Và thực ra nó vừa là bài vừa là thẻ bài mà nhỉ. Sau mỗi buổi học, bạn có thể lưu lại kiến thức thành từng thẻ bài theo dạng flashcard. Đối với những thẻ dễ dàng nhớ được, hãy bỏ nó vào chiếc hộp đầu tiên, chiếc hộp đã nhớ. Bạn chỉ phải ôn nó một lần trước khi chuẩn bị thi. Tương tự với mức độ tăng dần, với những thẻ chưa nhớ, bạn có thể ôn lại nó mỗi tuần một lần để nó được lặp lại nhiều hơn. Tăng dần độ khó của thẻ nhớ theo thời gian, bạn có thể ôn lại những thẻ khó nhớ 3 ngày một lần hoặc mỗi ngày. Vừng cũng biết rằng có một vài bạn học sinh khá là bận rộn như Vừng thì khó có thể nào dành thời gian để viết tay ra từng thẻ flashcard một, nên Vừng đã đơn giản hóa phương thức học này bằng cách thay vì tạo từng thẻ nhớ cho từng câu hỏi hay là nội dung học, bạn chỉ cần nốt lại tên của topic hoặc là số của topic ở trong mục lục của quyển sách và dùng lịch bàn để đặt lịch ôn lại nó. Hoặc các bạn có thể dùng các công cụ đặt lịch hoàn toàn miễn phí như là Google Calendar để có thể vừa tích hợp việc đặt lịch ôn bài, vừa có thể được ứng dụng nhắc nhở trước khi sắp đến giờ học luôn. Sau khi biết được phương pháp học này thì mong là các bạn không còn hoàn cảnh phải chạy deadline hay là phải cram trong một khoảng thời gian ngắn để ôn thi nữa nhé.
Có phải bạn đang ôn tập bằng cách đọc đi đọc lại thật là nhiều lần bài cũ cho tới khi bạn có thể ghi nhớ được nội dung? Có phải bạn đang sống dựa vào chiếc bút highlight và luôn tô màu hết những chữ cái mà bạn cho là quan trọng trong vở của mình? Nếu đúng là vậy thì chúc mừng bạn. Bạn đang học giống y hệt cách mà số đông đang học, đó chính là học thụ động. Nhưng liệu số đông có đang theo phương pháp ôn thi hiệu quả nhất? Từ bé tới khi học hết cấp 2, mình đều học ở những ngôi trường thuần Việt và rất quen với mô hình giáo dục thụ động bằng cách học trên lớp và về nhà học thuộc lại bài cũ. Phương pháp này đã giúp mình trong những loại bài tập thiên về việc kiểm tra trí nhớ của học sinh ở Việt Nam. Tuy nhiên, nhìn lại hành trình học tập của mình, việc học thụ động chưa chắc đã hiệu quả để mình thực sự hiểu sâu kiến thức và có thể áp dụng kiến thức trong các dạng bài tập một cách linh hoạt. Lên cấp 3 thì mình đã thử sức và săn học bổng ở môi trường học tập mới tại một trường trung học ở Nhật Bản. Mình đã khá là chật vật với việc ôn thi theo cách học thụ động mà mình đã quen học từ bé. Vì ở đây mọi người phải học nhiều kiến thức hơn, nên mình đã phải nhờ một người bạn Nhật Bản tạm thời làm gia sư cho mình. Một mẹo học mà bạn ấy nói mà làm mình rất bất ngờ là thay vì bắt ép mình đọc nhiều tài liệu và dành nhiều thời gian ghi nhớ hơn, bạn ấy đã giới thiệu cho mình mô hình kim tự tháp các loại phương thức học, một công cụ xếp loại độ hiệu quả của các cách học khác nhau, bao gồm cả học chủ động và học thụ động. Biểu đồ này phân chia phương thức học dựa trên độ hiệu quả của chúng theo mức phần trăm, và nếu như chúng ta chỉ làm được những bước thường thấy ở lứa học sinh, đó là nghe giảng, đọc lại bài và xem video, thì chúng ta chỉ hấp thụ được tối đa là 20% lượng kiến thức mà thôi. Vì vậy, biểu đồ kim tự tháp gợi ý rằng học sinh chúng mình có thể thử ôn tập theo nhiều cách chủ động hơn ở phần dưới của kim tự tháp. Với cách học chủ động gợi nhớ kiến thức, thay vì đọc lại ghi chú nhiều lần, bạn có thể sắp xếp các mảnh kiến thức thành dạng câu hỏi trong flashcard và sử dụng các công cụ tự động như Quizlet để có thể tự tạo ra các loại game trên website, tự chơi và gợi nhớ luôn bài. Hoặc các bạn cũng có thể tổ chức các game show trò chơi có thưởng với bạn bè, đặc biệt với những website vui nhộn như là Kahoot và Quizizz. Với môn tiếng Anh thì hồi bé tí teo mình rất cố gắng học chủ động bằng cách bắt chuyện với những du khách nước ngoài ở Việt Nam. Nhưng lớn lên và đặc biệt với thời đại hiện nay thì việc đó không còn phù hợp nữa. Mình mới được giới thiệu một công cụ học tiếng Anh giao tiếp qua app Cambly, là ứng dụng kết nối bạn với một giáo viên bản xứ có chứng chỉ giảng dạy, và cái hay nhất là sự linh hoạt. Bạn có thể dễ dàng đặt lịch với bất kỳ tutor nào phù hợp với lịch của mình. Ước gì hồi trước có những app tiện lợi như thế này, vì ngày xưa nhiều lúc mình bắt chuyện với người lạ mà ngại muốn chui xuống đất luôn. Khi học chủ động qua cách giao tiếp với một người khác, chúng ta có thể khơi gợi toàn bộ các kỹ năng nghe hiểu, phản hồi, phát âm và từ vựng tiếng Anh cùng một lúc luôn. Để kiểm chứng app trước khi giới thiệu cho các bạn thân yêu của mình thì mình đã đăng ký dùng thử luôn một session học để xem như thế nào nhé. It's so nice to meet you. Thank you for making a reservation with me today. Why don't you tell me about yourself? My name is Anne, and I'm currently a freshman university student. I'm studying at an American institution, but my classes are all online, so I'm currently living in Vietnam. What about you? I was working in hotel management last year before coronavirus happened. At my university, there's also hotel major, and I tried taking one of their classes called Operations Management. I was really fascinated by that subject, so I really appreciate people working hard in that industry. Oh, thank you. Đó, các bạn có thể thấy là quá trình mình giao tiếp với cô giáo rất là vui, cảm giác như là đang cùng luyện tiếng Anh với một người bạn vậy. Vừng có dành tặng mã Vừng X Cambly trong 15 phút học thử miễn phí và cũng có giảm giá 50% trong 12 tháng trước 30 tháng 4 nhé. Để chuẩn bị cho một buổi ôn bài hiệu quả thì chúng ta cũng phải có những kỹ năng ghi chú hiệu quả, nên mình sẽ giới thiệu cho các bạn phương pháp mà mình thích nhất là phương pháp ghi chú Cornell. Để giải thích phương pháp ghi chú này thì bây giờ mình sẽ trèo lên kho sách ngày xưa của mình và lấy ra cho các bạn một kho báu từ thời đi học. Đây chính là quyển vở ngữ văn hồi lớp 7 của mình, và mình giữ đến tận bây giờ vì đây là quyển vở mà mình trình bày sạch đẹp nhất suốt 12 năm học phổ thông. Hồi đó mình tự hào về cái quyển vở này, đến nỗi mà bạn nào nhìn vào thì cũng rất là thích, cũng khen và muốn mượn quyển vở của mình để khi mà các bạn ôn tập ấy thì đọc nó dễ nhìn và kiểu có thể dễ lấy kiến thức hơn. Nhưng để đánh giá lại một cách khách quan cách ghi chép này với kinh nghiệm mà mình đã tích góp được tới bây giờ thì mình nghĩ là mặc dù cách này được các giáo viên ở Việt Nam phổ cập
với đa số các học sinh, đây chưa phải là cách ghi chép tối ưu nhất vì có thể nó khá là tốn thời gian, và khi học sinh chép bài từ slide, từ sách giáo khoa vào vở thì chưa chắc các bạn đã hiểu hết, hoặc là cùng một lúc đó ghi nhớ luôn kiến thức mà các bạn đang viết vào vở. Nếu có cơ hội học lại 12 năm phổ thông một lần nữa thì chắc chắn mình sẽ lựa chọn một biện pháp khác tối ưu hơn mà mình học được ở chương trình đại học. Đó chính là phương pháp ghi chú của trường đại học Cornell, tên là Cornell Note Taking Method, được sáng tạo ra bởi một giáo sư dạy ở trường đại học Cornell. May mà cũng chính là trường đại học của mình luôn. Mặc dù tên là Cornell, nhưng phương pháp ghi chú này đã được kiểm chứng và được phổ cập trên nhiều trường học đủ các cấp từ tiểu học tới đại học trên toàn thế giới vì tính hiệu quả cao và giúp khơi gợi tư duy của học sinh. Phương pháp này được xây dựng dựa trên 5 tiêu chí bắt đầu bằng chữ R trong tiếng Anh: Record, Reduce, Recite, Reflect, Review, hay trong tiếng Việt là ghi chép, tối giản, thuật lại, suy ngẫm và hồi tưởng phê bình. Một trang vở có thể được chia ra làm 4 phần. Phần nhỏ nhất ở ngay đầu trang vở đơn giản là dành cho tiêu đề và ngày bạn học. Phần ghi chú chiếm ô to nhất trong tất cả các ô, nhưng không phải là để bạn viết dài dòng tất cả mọi thứ từ bài giảng của giáo viên nha, mà là chỉ dành cho những gạch đầu dòng ngắn gọn thôi. Phần này chúng ta nên ghi trong khi đang ở lớp hoặc sau khi ôn bài, chứ không nên vừa đọc sách, vừa nhìn sách và nốt lại, thì cũng chẳng khác gì việc chúng ta cắt từng chữ cái trong sách ra mà không vận dụng não nhiều để vừa ghi chú vừa ghi nhớ cả. Các thông tin mà bạn có thể ghi trong này là ngày tháng quan trọng, tên người, sơ đồ, biểu đồ vắn tắt, công thức và các ví dụ để chứng minh luận điểm bài học, hoặc các mặt lợi hại và tác dụng. Bonus, một số tips quan trọng cho mọi người mà Vừng đã tự luận ra là đừng quá quan trọng hóa việc trình bày đẹp hay xấu, vì việc viết kiến thức đầy đủ trong bài giảng vẫn có ích cho bạn hơn là việc mất nhiều thời gian để trang trí vở, phải không nào? Thứ hai là hãy chọn cách viết và trình bày cho chính bạn, người sở hữu quyển vở, bằng cách dùng các ký hiệu và cách viết vắn tắt quen thuộc đối với bạn. Thêm nữa, đừng chép nguyên slides bài học của giáo viên. Nếu như làm vậy thì tất cả các ghi chú của học sinh trong lớp đều giống nhau. Bạn chỉ cần mượn vở của bạn bè mà chụp ảnh lại, chứ chẳng cần động não để ghi chú làm gì hết nhỉ? Phần bổ sung được viết ở lề bên trái của quyển vở nhằm mục đích phục vụ tiêu chí tối giản và thuật lại kiến thức, nên cũng được thực hiện ngay sau khi nghe giảng luôn. Bước 1, bạn đọc lại phần ghi chú của mình để nắm bắt thông tin. Tới bước 2, hãy viết vào cái lề này những câu hỏi như kiểu là bạn đang ra đề bài cho chính mình khi làm bài kiểm tra vậy. Và sắp xếp vị trí của câu hỏi tương ứng với vị trí mảng kiến thức ở phần ghi chú, để khi ôn tập, chúng ta có thể dùng tay trái che một nửa vở phần ghi chú, chỉ để hở phần câu hỏi. Mình có thể tự hỏi bản thân những câu hỏi đó và tự trả lời, xong rồi đối chiếu xem là đáp án mình trả lời có đúng với phần ghi chú không. Cuối cùng cũng đến phần dễ viết nhất là phần tổng kết, để học sinh tóm tắt, suy ngẫm và hồi tưởng phê bình kiến thức sau khi nghe giảng. Phần này hoàn toàn có thể tùy chỉnh theo nhu cầu của từng bạn một qua các từ khóa, các mảng kiến thức mà bạn cảm thấy dễ quên. Đây cũng là nơi bạn có thể thoải mái ghi ra những ý tưởng, lập luận của bản thân về kiến thức đã học, và sâu xa hơn nữa là cách chứng minh các kiến thức đó, và từ bài học bạn hiểu được gì, có những kết luận gì về cuộc sống muôn màu quanh ta. Chi tiết của bài ghi chú cũng được Vừng đăng ở trên Instagram with Vừng để bạn có thể xem lại ảnh toàn cảnh phương pháp Cornell Note Taking nha. Chúc bạn và quyển vở của bạn luôn xinh đẹp thông minh. Hello, đây là Vừng khi đang edit video, và mình biết đây là một video nói về việc làm thế nào để học tập để có điểm cao. Tuy nhiên mình cũng rất đồng cảm và đã trải qua một quá trình bị áp lực bởi điểm số. Và dần dần thì mình biết cách suy nghĩ thế nào để khi mình bị điểm kém mình vẫn có tâm lý vững vàng học tiếp. Thứ nhất là nhận ra rằng điểm kém hoàn toàn không đồng nghĩa với việc là bạn kém cỏi, mà có nghĩa là bạn có thể có nhiều cơ hội cải thiện kỹ năng cho bài kiểm tra tiếp theo, và mình sẽ có cơ hội để tăng vọt điểm hơn, đúng không nào? Hơn nữa là nghĩ sâu xa đi chẳng hạn, thì không một ai trên đời này gặp Vừng và sẽ hỏi Vừng câu là ê, cuối kỳ năm lớp 8 mày được bao nhiêu điểm toán thế Vừng? Không có ai hỏi thế cả, mà người ta sẽ đánh giá cả một quá trình học. Cho nên là Vừng mong là các bạn viewer yêu quý của Vừng sẽ luôn luôn có động lực và năng lượng học nha. Yeah, đập tay. Sắp tới, bạn có kỳ thi gì hoặc lo lắng gì nào? Hãy comment ở dưới để Vừng có thể đọc, chia sẻ cùng mọi người. Vừng đã làm câu thơ này dành cho các bạn. Một nụ cười là 10 thang thuốc bổ, cười xong học thấy 1 giờ điểm 10. Chúc mọi người thi tốt. Bye bye.